Hello, xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này thì sẽ hướng dẫn bạn móc một cái vợt mini để nó chung bộ với cái cầu lông mini như thế này. Thì video trước mình đã hướng dẫn các bạn móc cầu lông mini này rồi. Thì video này mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái vợt này nữa là để nó chung bộ nha. Là các bạn sẽ gắn vào bộ móc khóa là nó sẽ có cái độ treo nó như thế này. Một bộ vợt và cầu lông. Thì cái vợt này mình làm nó sẽ có kích thước, mình đo cho các bạn xem nha. Rồi, kích thước của cái vợt này là 11 cm đó các bạn. Nó sẽ dài hơn cái cầu lông chút xíu như thế này để nó tạo thành một cái bộ của cầu lông nó rất là đẹp. Rồi, thì để hoàn thành cái mẫu bộ móc khóa cầu lông và cái vợt mini này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu và dụng cụ như sau. Về len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len sợi tự do nha, cỡ sợi 2mm hoặc là 2.5mm. Thì mình hướng dẫn cho các bạn đó là len Milbo cỡ sợi 2.5mm. Rồi, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một ít len thôi. Rồi, cái điều quan trọng không thể thiếu đó là cái kẽm mà chúng ta làm hoa đó các bạn. Kẽm nẹp lá đó, các bạn sẽ chọn cho mình size kẽm là 24 nha. Và chọn nguyên cành như vậy. Đó, nguyên cành như vậy, các bạn đừng có cắt ra nha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình một cái ống tròn mà mình sẽ hướng dẫn các bạn, đó là cái ống tròn của cái sợi dệt đó các bạn nè. Cái cuộn sợi dệt mình làm, còn cái lõi đó các bạn sẽ sử dụng cái ống tròn này để chúng ta quấn tạo hình cái vòng tròn của cái vợt này nha. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình một cái ống chỉ trắng và một cái kim trắng để chúng ta làm cái phần lưới của vợt nè. Chuẩn bị thêm một chiếc kim khâu len là cái này không thể thiếu nha. Rồi, thì toàn bộ những nguyên liệu dụng cụ này liệu đều có bán ở shop và liệu để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những dụng cụ mình vừa giới thiệu để các bạn làm cái mẫu móc khóa vợt và cầu lông mini rất là cute này nha các bạn. Rồi, chúng ta cùng vào phần bài học với liễu nào. Đầu tiên các bạn sẽ lấy cho mình một cái đoạn kẽm này. Đây, một đoạn kẽm nguyên dài như vậy nha. Rồi chúng ta sẽ gập đôi cái đoạn kẽm này lại. Sử dụng hai cái kẽm này để chúng ta tạo hình cái phần vợt nha. Rồi đưa cái sợi len vào này các bạn. Các bạn sẽ quấn ở đoạn chính giữa của phần vợt nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ cho cái sợi len này thật là dài nè. Đưa cái sợi len mà chúng ta bắt đầu quấn đó, các bạn sẽ cho cái sợi len này có chiều dài cỡ tầm là 50 cm. Đó, rồi lấy cái sợi dài đó chúng ta sẽ bắt đầu quấn nha. Một tay chúng ta giữ cái kẽm và sợi len, các bạn sẽ canh ở cái đoạn giữa cho mình. Rồi một tay nữa các bạn cầm cái sợi len mà mình chừa khoảng 50 cm nè. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu quấn xung quanh cái thân kẽm. Đó, quấn như mình quấn lại đều dài dài như vậy nha. Đó, các bạn quấn cho mình khoảng tầm là 30 vòng nha. Quấn làm sao mà nó che được hết cái thân kẽm, chứ các bạn đừng có quấn lộ kẽm là được nha. Đếm cỡ 30 vòng. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để các bạn tạo thành vòng tròn nha. Rồi, các bạn đếm khoảng 30 vòng hoặc là ước lượng cũng được. Rồi, cái phần này các bạn sẽ giữ chặt nó như thế này. Rồi, bắt đầu chúng ta lấy cái phần ống tròn của cái len sợi dệt đó, mình sẽ đưa cái phần kẽm này vào. Đó, khi các bạn quấn 30 vòng là cái ống tròn này nó vừa với phần thân kẽm này luôn các bạn. Đó, nó vừa y xinh này. Đó, vừa xích lại như thế này nha. Rồi, các bạn nắm giữ một tay tại cái vòng tròn này. Đó, nó vừa vậy các bạn sẽ nắm giữ như vậy. Rồi mình tháo cái vòng tròn này ra. Tháo vòng tròn ra khỏi cái ống là cái vòng tròn của mình nó tự động nó tròn lại như vậy nha. Rồi dùng cái sợi len mà chúng ta quấn vừa rồi đó, các bạn sẽ siết tại cái vị trí mà mình vừa quấn cái vòng tròn này lại cho mình 2 vòng chặt nha. Quấn chặt 2 vòng như vậy.
Rồi là mình đã tạo xong cái vòng tròn rồi nha. Các bạn sẽ đưa luôn cái sợi len và cái thân kẽm này mình sẽ quấn xuống phía dưới nè. Đây, tại vị trí này các bạn sẽ quấn xuống, dài xuống cái phần tay nắm này cho mình nha. Mình đã tạo xong cái phần tròn của phần vợt rồi, bắt đầu mình quấn đều xuống phần tay nắm của phần vợt nha. Đây, khi các bạn quấn là nhớ phải luôn luôn đều tay để cho cái phần vợt của mình nó đẹp, nó không có bị lồi lõm nha. Luôn luôn phải quấn đều tay và chặt tay để nó không có bị lỏng ở cái đoạn nào hết nha các bạn. Quấn hết sợi len cho mình. Rồi thì các bạn muốn cái độ dài của cái vợt này bao nhiêu thì các bạn sẽ quấn bấy nhiêu. Đó, thì như cái mẫu mình hướng dẫn cho các bạn á, thì nó sẽ có chiều dài như đây. Các bạn sẽ đo cái chiều dài để chúng ta quấn cho nó đủ kích cỡ nha. Chiều dài cái phần tay nắm này nè các bạn là 7 cm ha. Chiều dài phần tay nắm này là 7 cm thì các bạn sẽ quấn vừa đủ cho mình cỡ tầm 7 cm thì chúng ta sẽ dừng lại nha. Rồi còn chút xíu nữa là đạt 7 cm thì mình quấn thêm chút xíu nữa là bắt đầu mình sẽ cua lại nè. Đây, mình chừa cái sợi dây đó là vừa đủ 7 cm luôn đó các bạn. Chừa cái sợi dây mà để chúng ta quấn cái chiều dài của cái phần vợt nè. Các bạn chừa vừa đủ như vậy là nó không có bị hụt len nha. Rồi bắt đầu còn cái sợi len dài này mình sẽ cắt một đoạn cho mình khoảng tầm 20 cm. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ chốt len cho mình nha. Đây, cái thân kẽm của mình nó đang là 4 nè, nó đang là 4 kẽm, tại vì mình khi mình chập đôi xuống đó các bạn, nó là 4 kẽm như vậy thì chúng ta sẽ cắt bỏ đi nè. Đây, 4 kẽm nha, các bạn sẽ cắt. Mình có thể là dùng kéo hoặc là dùng cái kìm á, là chúng ta sẽ cắt bỏ đi 4 cái kẽm này. Rồi, cắt xong rồi thì các bạn sẽ dùng cái sợi len mà mình vừa cắt chừa cái chiều dài khoảng 20 cm đó, chúng ta sẽ quấn tại cái vị trí này cho chặt lại. Các bạn sẽ quấn chặt xuống, che luôn cái đoạn kẽm này đi. Đây, che khuất cái đoạn kẽm này rồi chừa cái sợi len ngắn này lại nha. Để lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách giấu cái sợi len. Rồi tại cái vị trí mà các bạn che cái sợi kẽm này xong rồi, các bạn sẽ quấn cua lên cỡ tầm 2 cm để mình tạo cái phần tay cầm của cái vợt đó các bạn. Rồi các bạn sẽ quấn cua lại nè, chừa cái sợi len ngắn này để nguyên đó ha các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn cua lại cỡ tầm 2 cm nữa. Rồi cái phần tạo tay cầm này thì các bạn cũng nhớ là quấn chặt đều tay để cho nó đẹp cái phần len của mình nha. Rồi cỡ tầm 2 cm nữa thôi các bạn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn cua lại. Mình quấn lên 2 cm và quấn cua lại xuống 2 cm. Đó là cái phần chúng ta tạo cho cái tay nắm phần vợt đó nha. Rồi lúc nãy là mình cắt cái sợi ngắn này, nó có chiều dài cỡ tầm 20 cm, đó là vừa đủ nè. Đó, hai sợi này nó tiếp giáp với nhau là vừa đủ, là chúng ta cắt vừa, cái thân nó không có bị dư, bị thiếu như thế nào. Cái sợi len này nó vừa đủ như thế này là các bạn sẽ bắt đầu chốt lên nha. Tại vị trí này các bạn sẽ dùng một cái súng bắn keo này, các bạn sẽ cho một ít cái keo nến vào đây. Khi các bạn cho đây, nhìn ở trên cái súng bắn keo của mình này, cái lượng keo nó xuống có phần len rất là ít, một ít xíu xiu như thế này thôi các bạn nha. Là chúng ta sẽ đưa cái sợi len mình vừa quấn đó đè lên cái phần keo mình vừa chích vào trong cái phần này, giữ nguyên cho nó khô keo. Đó, một ít keo như thế này thôi, các bạn nhớ lưu ý cái phần này đặc biệt cho mình. Đó, một chút xíu keo như vậy thôi là chúng ta đã
giữ cái phần keo này nó dính chặt vào trong cái sợi len, nó không bị bung khỏi cái vợt. Rồi các bạn giữ nguyên đó, các bạn đừng cắt nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn cái phần chúng ta tạo cái phần lưới của vợt nè. Cái phần tạo lưới này các bạn sẽ luồn cho mình cái sợi chỉ trắng nha, sợi chỉ trắng vào cái kim nhỏ như vậy thôi là chúng ta sẽ bắt đầu thêu cái phần lưới. Rồi khi thêu phần lưới thì các bạn phải dùng cái kim bé như thế này thôi, chứ cái kim khô len của mình là sẽ không có làm được. Tại cái vị trí mà tiếp giáp của cái vòng tròn này đó, các bạn sẽ đưa cái kim vào đây cho mình trước. Đầu tiên nè, kéo cái sợi chỉ qua, rồi đâm thẳng lên trên cái vòng tròn này cho mình, theo trước cho mình một cái phần dọc này trước nè. Đó, cái phần kim này chúng ta đâm xuyên qua cái sợi len nha. Đây, mình quay gần cho các bạn xem nè, đâm xuyên qua một mép len, một sợi len nhỏ như thế này thôi là được. Rồi đây, chúng ta tạo được một đường thẳng. Bắt đầu mình cứ đan kiểu caro đó các bạn, đan 51 đó các bạn. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ đâm cái sợi chỉ này xuyên qua sợi len cho mình nha. Đây, đâm xuyên qua như thế này, cỡ tầm một đoạn ngắn nhỏ như vậy đó các bạn. Rồi kéo sợi chỉ qua, rồi chúng ta lại đi thẳng xuống nè. Mình sẽ đâm thẳng xuống tại vị trí này. Nhớ luôn luôn là các cái phần mà chúng ta móc phần lưới này, các bạn sẽ móc cho cái đường thẳng nha, để cái phần tạo lưới của mình nó tạo ra một cái đường thẳng luôn. Đó, các bạn đan lưới xuyên xuống một đường thẳng như vậy cho mình nha. Bắt đầu chúng ta sẽ đi phần kim này, đi lên đây chút xíu để chúng ta tạo lên một cái đường thẳng lên trên nữa. Nó là tạo là 2 đường nha. Chúng ta tạo được 2 đường rồi, bắt đầu tạo tới đường thứ 3. Đây, đâm thẳng lên đây là sẽ tạo được đường thứ 3 này các bạn. Mình cứ chia cho nó đều thôi, chứ không cần là phải đúng kích thước và chi tiết nha. Đó, cứ chia đều ra như vậy cho mình. Rồi tại cái vị trí này các bạn sẽ đâm một chi tiết ngang cho mình nè. Chi tiết ngang thì các bạn chỉ việc đâm ngang qua thôi. Ở cái đoạn này các bạn làm thật chậm cho mình nhé, để cho các cái đường thẳng nó được thẳng nè. Rồi ở cái chi tiết ngang này các bạn sẽ đâm cho mình một cái đường dọc. Đó, cứ cái phần nào mà nó thuận ở cái kim của mình thì mình sẽ cho một đường như vậy. Đó. Rồi tại cái vị trí đường dọc này các bạn sẽ lùi cái kim lên cái kim chút xíu cho mình, để mình đâm cho nó đủ cái đường dọc trước, rồi lát nữa mình sẽ chỉnh tới cái đường ngang nữa nha. Lên cái kim chút xíu thôi các bạn, lên cỡ tầm 2 vòng len thôi là được. Bắt đầu chúng ta sẽ đi cho nó đủ cái đường dọc trước. Nó hơi bé cho nên là các bạn chịu khó nhìn chút xíu nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ canh là để chúng ta lên cái đường dọc này nữa là đủ cái phần hàng dọc nha. Khi mình làm phần chỉ này thì nó hơi mỏng manh, chứ khi mà mình đang được 51 rồi thì nó sẽ vừa đủ, chứ nó không có bị mỏng manh nữa các bạn. Lên cái kim này đang lên cho mình một đường thẳng này nữa. Nó bị so le chút xíu thì không sao, lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chỉnh cho nó bằng nha. Đó, như thế này là nó đang bị so le thì ô bự ô nhỏ, thì lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh lại cho nó bằng nè. Rồi thế là cái đường hàng dọc mình đã chỉnh xong là 2, 4, 5 hàng nha. Bắt đầu chúng ta sẽ làm tới phần hàng ngang. Thì tại cái vị trí này mình đã có một hàng ngang rồi, thì bây giờ làm sao để chúng ta có thể chỉnh cho nó đủ 5 hàng ngang này. Đây, cái kim của mình đang hướng dẫn nè, 1 hàng ngang, 2, 3, 4, 5. Đó, thì các bạn chỉnh làm sao cho nó đủ 5 hàng ngang là được nha. Thì cái cách đan nó cũng tương tự như vậy. Thì tại cái vị trí kim này các bạn sẽ
đi cái phần kim vào trong cái phần sợi len này nè các bạn, đi giấu vào trong sợi len chứ các bạn đừng có đi lộ ra bên ngoài nha. Đó, khi đi giấu thì các bạn sẽ cho nó vào ở trong cái phần sợi len này, các bạn kéo qua thôi, kéo qua cái vị trí mà các bạn muốn đan kim là được nha. Đó, vừa đủ cái vị trí cho chúng ta đan cái phần sợi chỉ rồi các bạn sẽ dừng lại đây tại vị trí này và chúng ta sẽ đan qua bên đây nha. Rồi cái kỹ thuật đan của hàng ngang này nó sẽ khác hàng dọc chút xíu, thì mình hướng dẫn cho các bạn cách đan hàng ngang nè. Khi đan hàng ngang thì các bạn sẽ đan cho mình theo kiểu đan nong mốt nè. Đây cái sợi len, cái sợi chỉ của chúng ta đây thì các bạn sẽ cho một vòng lên, một vòng xuống, một vòng lên, một vòng xuống như vậy để nó tạo thành hình caro đó các bạn. Đây khi các bạn kéo thẳng ra thì nó đã tạo hình caro như vậy nha. Đó, đó là lưu ý cho cái phần hàng ngang như vậy nha. Đó, khi nó tạo hình caro rồi thì các bạn cũng đưa nó xuống đây, lượt nó xuống với mình một đoạn nhỏ nữa để chúng ta đi cái phần hàng ngang tiếp theo của cái ô này. Đây rồi tương tự các bạn cũng đang tiếp cho mình kiểu caro so len như vậy nữa nha. Nè, một cây kim lên xuống lên xuống lên đó, rồi chúng ta đâm xuyên qua sợi len là mình đã đan xong cái hàng thứ ba. Rồi kéo sợi len qua cho mình, kéo sợi chỉ, sorry các bạn. Rồi còn lại một ô cuối cùng này đó, các bạn cũng sẽ dời cái kim xuống, dời kim xuống cho mình tại cái vị trí các bạn cần đưa cái sợi len qua nữa là đủ nha. Thôi canh cho nó vừa cái vị trí rồi chúng ta bắt đầu mới đưa cái kim qua. Rồi đây nháp cái vị trí trước rồi chúng ta mới đưa kim nha. Tương tự chúng ta cũng đang kiểu caro như vậy cho mình ở vị trí cuối cùng này. Cái len nó bị chạy cho nên cái phần ô của mình nó to nó nhỏ đó, chút xíu mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chỉnh cái ô lại cho nó bằng lại là được nha. Rồi các bạn thấy là cái phần lưới của mình nó đều rồi ha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu chốt cái sợi chỉ nó tại cái vị trí này. Hơi bé nên các bạn xem video các bạn nhớ là nhìn kỹ cho mình chút xíu nha, tại cái sợi chỉ nó hơi nhỏ đó. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ chốt cái sợi chỉ cho mình khoảng tầm 2 đến 3 vòng rồi mình mới cắt chỉ nha. Rồi đưa cái sợi chỉ nó luồn vào trong cái sợi len và chúng ta sẽ cắt chỉ. Rồi cắt vừa thôi, đừng có cắt ngắn quá các bạn ha. Và còn một công đoạn cuối cùng là các bạn sẽ cắt cho mình cái đoạn len có chiều dài cỡ tầm là 80 cm để chúng ta làm cái công đoạn cuối cùng nữa thì cái phần vợt của mình nó mới xong nha. Rồi cho kim vào sợi len, bắt đầu chúng ta sẽ đi điểm cuối cùng vào đây. Tại sao khi mình đan thì nó cũng hơi so le? Bây giờ mình sẽ chỉnh cái công đoạn cuối cùng để cho cái phần lưới của mình nó thẳng ra nè, nó thẳng và nó đều ở các ô này nha. Bắt đầu cho cái kim vào, các bạn sẽ đâm cái kim vào ngay chính giữa cái chỗ mà tiếp xúc với cái phần tay vợt đó các bạn. Rồi đưa cái kim qua tại vị trí này, các bạn sẽ chừa cho mình cái sợi len. Cái sợi len nó có chiều dài là bằng cái phần vợt này, nhỉnh hơn chút xíu là được. Rồi là các bạn sẽ giữ nguyên đó cho mình nha. Rồi vòng qua đây giữ cho mình khoảng tầm vài vòng, giữ nguyên đó. Đó, vòng qua chỉ để giữ nguyên thôi. Rồi còn cái sợi len dài này nè, cái sợi len dài mình đưa vào trong cái kim nè, các bạn sẽ vòng cho mình xung quanh cái phần vợt này để cái phần lưới mà mình vừa đan vào đây á nó sẽ chắc chắn, nó không có bị bung. Cho nên là chúng ta phải dùng cái kim khâu len này để vòng cái sợi chỉ này qua một vòng nữa để cho cái phần vợt này nó chắc và cái sợi chỉ mình vừa đan vào á nó không có bị bung khỏi sợi len nữa nha. Rồi các bạn sẽ cứ vòng như vậy đó, vòng đều như vậy cho mình hết xung quanh cái phần vợt này luôn. Và
tại vị trí này các bạn sẽ nhớ điều chỉnh cho các cái phần lưới của mình nè nó đều nhau. Đây, khi chỗ nào mà các bạn thấy nó hơi to nhỏ thì các bạn sẽ điều chỉnh ở cái đoạn cuối này cho mình nha. Đây, cái lưới này nó hơi bị đùng nè, nó hơi bị đùng hả các bạn, thì khi mình đưa cái sợi len này mình sẽ canh cho cái lưới này nó căng ra luôn. Đây, các bạn nhớ là khâu cho cái sợi lưới này nó căng chắc vào trong cái phần vợt này luôn là mình đã canh chỉnh thành công nha. Đó, các bạn thấy không, khi mình đưa cái phần sợi len vô mình siết chặt lại thì cái phần lưới của mình đã căng ra như vậy rồi các bạn nha. Rồi các bạn sẽ canh đều như vậy cho mình hết cho tất cả cái phần vòng tròn này luôn, cứ một nhớ là canh phải đều tay rồi các bạn nha. Rồi siết chặt này lại cho mình nè, mỗi vòng là các bạn sẽ siết lại một lần như vậy đó. Đó, các bạn sẽ siết đều cho đến phần vòng tròn này luôn ha. Các bạn theo đến đoạn cuối này rồi thì mình sẽ lấy cái kim khâu len ra nha. Và bắt đầu ở đây có 2 sợi chỉ này, các bạn sẽ đưa 2 sợi chỉ này đi song song vào trong cái phần tay nắm luôn ha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ vòng cho mình 2 vòng như vậy cho nó chắc cái phần vợt của chúng ta. Rồi cái phần sợi len này mình sẽ quấn đều hết luôn đi xuống dưới cái tay nắm luôn. Đó, các bạn nhớ là cái đoạn này là cái đoạn khâu cuối cùng cho nên các bạn phải cực kỳ quan trọng và chắc tay nha, để cái phần vợt của mình nó đẹp và nó chắc. Đó là phần vợt của mình nó có 4 đoạn kẽm, cái phần tay nắm này nó có 4 đoạn kẽm đi chung và nó có 4 sợi len đi vòng qua 2 lần như vậy. Mình sẽ xài cái phần vợt này một thời gian nó cũng không có bị móp méo, tại vì mình đi kẽm chắc rồi đó các bạn, nên là cái khâu cuối cùng này các bạn phải quấn cho đẹp này, phải đều, sợi len nó phải đều như vậy, nó không có bị lồi lõm ở cái đoạn nào hết nha. Tại sao mình lại nói các bạn cắt cái sợi len ở cái đoạn cuối này dài? Tại vì cái đoạn cuối này cắt nó vừa thêu mà nó vừa quấn vào trong cái phần thân kẽm này nữa, cho nên là cắt dài là như vậy đó các bạn. Rồi đây là cái đoạn tay nắm này, cho nên cái phần này nó sẽ to hơn cái đoạn này chút xíu đó. Rồi khi cắt vừa đủ như vậy thì cái phần này nó sẽ dư ra chút xíu như này nè. Đó, tại cái vị trí này các bạn nhớ là làm cho mình thật là đẹp nha. Rồi cho mình một ít keo xíu thôi, y chang như lúc nãy đó các bạn, xíu như vậy thôi. Rồi sẽ đưa cái sợi len còn lại ngắn này đi qua cái phần keo mình vừa chích đó. Rồi giữ chặt lại cho nó khô keo nha. Đó, mình chích ít keo á, thì nó không bị lộ keo nè. Các bạn sẽ giữ chặt cho mình chút xíu cho nó khô keo. Rồi vị trí này xong, chúng ta sẽ bắt đầu cắt tỉa hết toàn bộ những cái sợi len mình vừa làm, cắt bằng và thật là sát, thật là đẹp nha. Khâu này cực kỳ quan trọng, nó vừa đẹp mà nó vừa không bị lộ len ra bên ngoài, cho nên là các bạn phải cho mình một ít keo vào đây. Mà keo này các bạn nhớ là đừng có nặng keo, mà trên đầu keo lúc nào nó cũng có chảy ra một ít keo nóng như vậy đó, nó chảy tự nhiên đó các bạn. Thì các bạn sẽ dùng cái keo nóng đó, các bạn chỉ cần đưa miết thôi, mình không có bóp keo nữa nha. Cái vị trí cuối này các bạn sẽ lưu ý cho mình là không có bóp keo, mà các bạn sẽ dùng cái phần keo nóng và cái máy keo nó nóng đó, các bạn sẽ
cứ miết nó cho những cái sợi len cuối cùng này nó sẽ không có bị bung và nó bo vào trong cái phần vợt này luôn. Đó, các bạn thấy này, khi mà mình miết như vậy nó rất là bằng, nó rất đều và nó không có bị lộ keo. Đó là một cái chi tiết cực kỳ quan trọng mà các bạn sẽ lưu ý cho mình ở cái đoạn cuối khi chúng ta làm phần vợt này nha. Rồi hoàn thành xong là nó sẽ mini như vậy đó. Rồi ở cái đoạn này chúng ta sẽ điều chỉnh cho các cái phần lưới của mình nó bằng lại, nó không có bị đùng đùng nữa. Đó, cách điều chỉnh là các bạn sẽ nắn cho cái vòng tròn của mình là tròn, khúc nào nó đùng chỉ á, thì các bạn sẽ đẩy. Đó, các bạn sẽ đẩy giống như mình vừa đẩy nha, đẩy cho cái phần vợt này nó thẳng ở cái vị trí mà đùng chỉ đó là nó sẽ bằng đều, rất là đẹp. Một chiếc vợt mini cưng ơi là cưng luôn các bạn. Rồi thì làm sao để chúng ta gắn vào cái móc khóa này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách gắn nha. Cái phần quả cầu lông và cái phần chọc lỗ này mình đã hướng dẫn ở video trước, thì mình sẽ nói sơ qua ở video này để các bạn sẽ làm cái phần này, chuẩn bị phần này rồi chúng ta sẽ gắn vào phần vợt nha. Rồi muốn gắn vào phần vợt, các bạn sẽ móc cho mình cái sợi dây xích có chiều dài khoảng tầm là 50 mũi móc xích nha. Móc được 50 mũi xích rồi, các bạn sẽ cắt len và rút cái đầu cái sợi len này lại cho mình này. Đó, xí cái sợi len này qua. Rồi bắt đầu các bạn sẽ dùng cái kim khâu len mình vừa khâu đó, các bạn sẽ cho cái sợi chỉ nó vào đây, vào cái kim khâu len này để chúng ta luồn vào cái phần vợt nha, tạo một cái điểm móc khóa. Đây, các bạn sẽ cho vào một điểm bất kỳ nào cũng được. Đó, nó có cái lỗ sẵn rồi đó các bạn. Đó, các bạn sẽ cho nó như thế này thôi. Rồi luồn nó qua là nó sẽ nằm cố định như vậy nha. Rồi cho thêm một cái sợi dây còn lại nữa vào trong cái kim khâu len luôn, và chúng ta sẽ cho nó vào cái phần cầu lông nha. Cái phần chọc lỗ thì mình đã hướng dẫn ở video trước rồi, các bạn chỉ việc là đâm xuyên nó qua như thế này, xuyên nó qua, đẩy hết hai cái sợi len này qua trong cái lỗ này luôn. Rồi đưa cái hai cái sợi len này xuống phía dưới, siết chặt hai sợi len này xuống phía dưới các bạn nha. Rồi tại cái vị trí này các bạn sẽ cắt len cho mình. Trước khi cắt len là các bạn sẽ dùng hai cái sợi len này cột úp lại cho mình mấy vòng để khi mình treo á nó không có bị tuột nha. Rồi gút cho mình 2 đến 3 vòng. Rồi giữ cái sợi len thừa đó, đẩy nó vào ở trong cái phần cầu lông luôn nha. Rồi thấy cưng ghê các bạn ha. Mình đã hướng dẫn cho các bạn làm xong cái phần vợt mini rồi, thì trọn bộ này để các bạn sẽ xem cái video trước để chúng ta móc cái phần cầu lông và móc khóa này nha. Rồi nếu các bạn có bạn trai á, các bạn sẽ tặng một cặp như thế này, rất là cưng, rất là đẹp đó các bạn. Rồi thì mình chúc các bạn làm thành công nha. Nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hoàn thành cái mẫu vợt mini bé bé này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.